Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Cực hàn tận thế đã đến. Tôi bị mắc kẹt trong tòa nhà công ty. Nhiệt độ hạ xuống âm 5-10 độ. Không nước, không điện, thiếu thốn lương thực. Nhưng đó chỉ là khởi đầu. Thời điểm cuối tháng 3, nhiệt độ ngoài trời đã lên tới 33 độ. Đối với thành phố phương Bắc như An Thành, điều này không bình thường, rất không bình thường. Ngày mai là cuối tuần, các đồng nghiệp rủ nhau đi dã ngoại. Nhiều món ăn đã được chuẩn bị. Tất cả đều ở phòng trà. Tôi còn một ít việc cần hoàn thành nốt, để ngày mai có thể thư giãn trọn vẹn. Thế là tôi quyết định ở lại làm thêm. Nhưng khi tôi chuẩn bị đi pha một tách cà phê, cảnh tượng bên ngoài làm tôi ngẩn ngơ. Đã là 8 giờ tối. Trời không những không tối, mà còn tối sầm một màu đỏ kỳ lạ. Tôi mở điện thoại ra xem, phát hiện các đồng nghiệp đã bàn tán từ lâu. Thời tiết hôm nay trông không bình thường nhỉ? Bạn có xem dự báo thời tiết không? Ngày mai sẽ có mưa. Không thể nào, vừa nãy tôi xem vẫn 30 độ mà. Trời nắng đẹp. Tôi đứng trên tầng 19, nhìn bầu trời xa xăm như bị xé toạc. Một cảm giác sợ hãi vô hình dâng lên. Rồi cơn mưa lớn đổ xuống sau tiếng sấm lớn. Khi đó, dự báo thời tiết cập nhật nhiệt độ hiện tại chỉ còn 18 độ. Tôi cầm lấy chiếc áo khoác của đồng nghiệp Tiểu Dịch mặc vào, pha thêm một tách cà phê nóng và từ từ uống. Tâm trạng cuối cùng cũng dễ chịu hơn. Cùng lắm thì ngủ lại công ty tối nay, chờ mưa tạnh rồi tính. Nhưng lúc đó tôi không biết, trong tháng tiếp theo, tôi sẽ không thể rời khỏi công ty. Và nhiều đồng nghiệp rời công ty hôm đó không bao giờ quay trở lại. Tôi tỉnh dậy vì lạnh. Khi tỉnh dậy, tôi thấy mình co ro trên ghế sofa, cuốn trong chăn điều hòa, toàn thân thu mình lại như một đứa trẻ, lạnh đến mức tay chân tê buốt. Tôi nhìn vào điện thoại, lúc này là 4 giờ 30 sáng, nhiệt độ đã giảm xuống còn 10 độ. Trời vẫn mưa tầm tã, tiếng mưa liên tục rền vang. Giữa đêm khuya, tôi ngồi một mình trong phòng nghỉ công ty, lòng đầy lo lắng. May là trời sắp sáng, tàu điện ngầm sẽ hoạt động từ 5 giờ sáng. Tôi tính toán một chút, không mang theo túi đồ, tìm một chiếc áo mưa mặc vào, cầm lấy điện thoại và ra ngoài. Tôi lội qua dòng nước lạnh buốt, khó khăn lắm mới đến được ga tàu điện ngầm. Nhưng nhân viên thông báo rằng do mưa lớn tràn vào, tàu điện ngầm đã ngừng hoạt động. Tôi chỉ biết nén nước mắt trong thất vọng. Tâm trạng hỗn loạn, tôi quay trở lại công ty. Đợi đến khi trời sáng, khi ánh sáng bắt đầu ló dạng, nhiệt độ đã giảm một cách đáng kinh ngạc, xuống chỉ còn 5 độ. Cùng lúc đó, Cục Khí tượng đưa ra thông báo khẩn cấp. Do tác động từ yếu tố không xác định, kết hợp với luồng khí lạnh từ phía Bắc, cùng với sự hỗ trợ từ dòng gió Tây, đã dẫn đến một đợt rét đậm diện rộng trên Bắc bán cầu. Dự báo trong thời gian tới, nhiệt độ sẽ tiếp tục giảm sâu. Người dân được khuyến cáo chuẩn bị giữ ấm. Không ai biết đợt lạnh này sẽ kéo dài bao lâu. Tôi hiểu rằng mình không thể ngồi yên chờ chết. Ít nhất, tôi không thể để bản thân chết vì rét hoặc đói. May mắn thay, nhờ kế hoạch dã ngoại của công ty, phòng hành chính đã chuẩn bị nhiều thực phẩm. Tất cả đều được chất đống trong phòng trà. Chắc chắn trên bàn làm việc của đồng nghiệp cũng có không ít đồ dùng có thể sử dụng trong thời tiết lạnh giá này. Tôi lập tức nhảy khỏi giường và bắt đầu tìm kiếm vật tư. Trong phòng trà, tôi tìm thấy 5 thùng nước uống, 2 thùng nước giải khát, 1 hộp cà phê hòa tan, cùng với một ấm đun nước, 5 hộp trái cây cắt sẵn, 1 thùng mì ăn liền và 1 thùng lẩu tự sôi. Còn lại là một số bánh quy, các loại hạt và đậu khô, đồ ăn vặt như trái cây sấy và đồ ăn khô. Sau khi kiểm kê xong, tôi còn tìm thấy 30 miếng giữ nhiệt, 1 thùng bánh của Hellei, 3 túi giữ ấm tay, 2 cục sạc dự phòng, 3 cái bật lửa, 1 hộp băng cá nhân và vài loại vitamin khác nhau. Thậm chí tôi còn tìm thấy 1 chai thuốc nhanh giảm đau. Trong ngăn kéo của đồng nghiệp, hoàn thành kiểm kê, tôi chuyển tất cả vật tư vào giường sofa trong phòng nghỉ. Vào khu vực chụp hình, vì các bức tường ở đây được lắp vật liệu cách nhiệt, nên sẽ giữ được ấm hơn. Chúng tôi là công ty quảng cáo, đang hợp tác với một công ty sản phẩm lông vũ. Trong khu vực chụp hình có nhiều đồ giữ ấm, từ điều hòa, đèn sưởi cho đến chăn và áo lông vũ, đủ mọi thứ tôi cần để vượt qua cái lạnh. 2 ngày sau, mọi thứ vẫn ổn định. Nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 10 độ Bách phân. Điều hòa và đèn sưởi trong khu vực chụp hình vẫn hoạt động tốt. Khi tôi ăn lẩu tự sôi bên trong, lưng tôi còn đổ một lớp mồ hôi nhẹ. Điều này khiến tôi cảm thấy an toàn hơn rất nhiều. Sau khi ăn no uống đủ, tôi bước ra khỏi khu vực chụp hình, khoác một chiếc chăn lông đứng bên cửa sổ, chịu đựng cái lạnh thấu xương. Nhìn những công nhân sửa chữa trên cột điện không xa. Nhiệt độ bên ngoài đã giảm xuống trừ 25 độ Bách phân. Gió lớn cấp 8 đến 9 vẫn đang thổi.
Chỉ cần đứng gần cửa sổ, tôi đã cảm nhận được gió như lưỡi dao cắt qua mặt mình. Toàn thân tôi lạnh cóng, cứng đơ. Tôi nắm chặt cổ áo, cố gắng chặn gió lạnh đang thổi vào cổ mình. Mọi thiết bị điện trong phòng đều ngừng hoạt động. Tôi nhận ra muộn màng, chúng tôi đã mất điện. Cơn bão tuyết này có lẽ chỉ mới bắt đầu. Công ty của chúng tôi nằm ở tầng 19, mặc dù đã qua cuối tuần. Cùng với cái lạnh kéo dài nhiều ngày, toàn tòa nhà gần như không còn ai. Nhưng vì nhiều lý do, bị mắc kẹt trong công ty, chưa chắc tôi là người duy nhất. Bây giờ chỉ còn một câu hỏi, có nên xuống sảnh tầng 1 xem không? Thu thập thêm đồ vật gì đó. Thật lòng mà nói, tòa nhà văn phòng lạnh lẽo lại mất điện. Một mình đi xuống 19 tầng cầu thang, tôi thực sự thấy nản. Nhưng nếu không đi, ai biết được thảm họa này sẽ kéo dài bao lâu. Nếu đồ dự trữ không đủ, có khi chết đói tại đây. Sau khi đấu tranh nội tâm một lúc, tôi quyết định liều một phen, mặc 2 lớp áo lông dày nhất, mang theo một con dao gọt trái cây để phòng thân, khóa cửa phòng chụp hình, run rẩy bước xuống cầu thang. Cầu thang vốn đã lạnh lẽo, giờ lại lạnh thấu xương. Tôi vừa mở miệng thở nhẹ, đã thấy lưỡi mình như đông cứng lại. Hàm răng tự động va lập cập. Vừa xuống đến góc tầng 16, một cơn gió lạnh mạnh quét theo tuyết đá lao vào, đập thẳng vào mặt tôi. Cơ thể cứng đờ của tôi không kịp phản ứng, bị cuốn ngã xuống đất, lăn xuống cầu thang. Đầu đau đập mạnh vào một cạnh đá sắc nhọn. Cơn đau nhói khiến mắt tôi tối sầm, quay cuồng. Tôi thấy mọi thứ tối đen, suýt ngất đi. Tôi vô thức đưa tay chạm vào. Cảm giác ẩm ướt nhầy nhụa khiến tôi tỉnh táo hơn đôi chút. Không được, nếu ngất đi, tôi sẽ chết cóng tại đây. Tôi cố gắng ngồi dậy, nhưng cơn đau như xé rách từ trán ập đến, nhiệt độ quá thấp. Máu đã dính ra tôi vào nền đất. Tôi chỉ vừa cử động nhẹ, cơn đau như thể bị lột lớp băng keo dính chặt vào da. Tôi cắn răng quyết tâm, chống tay xuống đất, nhắm mắt nghiến răng, bằng tốc độ nhanh nhất rời khỏi nền đất. Không ngoài dự đoán, nền đất lưu lại một mảng da đẫm máu, thậm chí còn dính cả vài sợi tóc. Tôi đau đớn nhưng không dám dừng lại. Thật may mắn, dường như tôi không bị thương nghiêm trọng hơn. Điều này càng củng cố suy nghĩ phải tìm kiếm thêm vật tư, tận dụng khi tôi vẫn còn di chuyển được và nhiệt độ chưa đủ giết chết tôi. Sau khi điều chỉnh tâm trạng, tôi tiếp tục lần theo tường, chậm chạp đi xuống. Khi đi qua các tầng của các công ty khác, tôi nhìn thấy những cánh cửa kính đóng chặt và bóng tối bao trùm bên trong. Cảm giác như tôi đang ở trong một không gian chân không khổng lồ. Nỗi sợ hãi do tận thế mang lại, ngoài sự sống chết, còn có sự cô đơn. Cánh cửa đại sảnh tầng 1 đã bị tuyết băng bịt kín chặt, không thể đi ra ngoài được. Sàn đại sảnh cũng phủ một lớp băng dày. Rất nhiều bàn ghế, thậm chí cả giày dép đều bị đóng băng bên trong. Có lẽ cơn mưa lớn đầu tiên đã tràn vào và chưa kịp thoát ra đã bị đóng băng. Chiếc bàn dài để đặt đồ giao hàng lộn xộn, nhiều thứ đã bị dòng nước cuốn trôi. Tôi lục tìm được khá nhiều mì gói, sô-cô-la, bánh ngọt đã đông cứng, cả bật lửa và nến. Thậm chí còn có một chiếc radio, ngoài ra còn có cả một thùng nước khoáng và khá nhiều bánh bao đã đóng băng. Tiếc là tôi không đủ sức mang hết lên tầng, đành phải từ bỏ các vật dụng lớn, chỉ mang theo những thứ nhẹ. Tôi nhặt đại một cái túi, nhét những gì tìm được vào đó, rồi bắt đầu quay trở lại. Leo lên cầu thang vất vả hơn rất nhiều. Tôi kéo lê túi đồ, từng bước một đi lên. Tôi phải dừng lại nhiều lần, lòng ngực đau tức, mắt tôi mờ đi. Nhưng tôi cố gắng gượng thêm, tiếp tục leo lên. Tôi phát hiện lượng tuyết trong cầu thang không nhiều như tôi tưởng. Tôi vui mừng thầm nghĩ, chẳng lẽ tuyết sắp ngừng? Ý nghĩ này đã tiếp thêm động lực rất lớn cho tôi. Cuối cùng, tôi khó khăn lê lết đến công ty. Trước cánh cửa kính dày nặng nề, khi tôi lấy chìa khóa ra để mở cửa, cổ chân tôi đột nhiên bị thứ gì đó nắm chặt. Tôi gần như hét lên trong hoảng loạn, vừa dùng hết sức để đá và giãy giụa, vừa quay đầu lại nhìn. Không biết từ đâu, một người đàn ông lạ xuất hiện. Hắn quỳ nửa gối trên mặt đất, mắt trợn trừng, bám chặt cổ chân tôi không buông. Khuôn mặt hắn thật kinh khủng, đôi môi khô nứt, trắng bệch, giọng nói phát ra khàn đặc đáng sợ. Đưa hết đồ dự trữ của cô ra đây, nếu không, tôi sẽ giết cô. Tôi vừa hoảng vừa sợ, càng điên cuồng đá và giãy giụa hơn. Nhưng tôi vừa leo lên 19 tầng lầu, thể lực đã cạn kiệt từ lâu, không cách nào chống lại hắn. Hơn nữa,
Hắn rõ ràng đã thấy tôi có đồ dự trữ trong tình huống sống còn này. Sao hắn có thể dễ dàng bỏ qua cho tôi? Hắn kéo mạnh, làm đầu gối tôi đập mạnh xuống sàn. Đau đến mức tôi phải hít một hơi lạnh. Hắn lợi dụng cơ hội để bò dậy và định lao vào trong. Tôi không chút do dự rút dao gọt hoa của ra, đâm thẳng về phía mặt hắn. Nhân lúc hắn né tránh, tôi vùng tay ra khỏi tay hắn, vội vàng mở cửa chạy vào trong, tay run rẩy cầm lấy khóa chống trộm hình chữ U. Định khóa cửa từ bên trong, nhưng hắn lại cố sức chèn cánh tay vào, chặn khe cửa. Tôi dồn hết sức nắm chặt tay cầm cửa và ép mạnh. Chỉ nghe một tiếng rắc, sau đó là tiếng hét đau đớn và giận dữ của hắn. Tôi nghĩ cánh tay của hắn có lẽ đã bị gãy. Tôi không dám chần chừ, nhanh chóng khóa cửa lại. Chỉ một chút nữa, người bị kẹt ngoài sẽ là tôi. Tôi không phải kiểu người tốt bụng đến vậy. Trong thời điểm tận thế, không ai có thể đảm bảo mình sẽ sống được bao lâu. Tôi bảo hắn rằng dưới tầng 1 có bánh bao và nước. Nhưng việc hắn có sống sót được hay không phụ thuộc vào vận may của hắn. Cánh cửa kính dày của công ty được làm từ loại kính chống đạn cấp ngân hàng. Hắn không thể nào phá vỡ nổi. Tôi không quan tâm đến tiếng van xin và chửi rủa phía sau, chậm rãi trở về phòng quay. Không có điện, không có nước nóng. Tôi thực sự sắp không chịu nổi nữa. Đây là ngày thứ 7 tôi bị mắc kẹt trong công ty. Mấy điều hòa đã trở thành vật trang trí. Tín hiệu 2G trên điện thoại hiển thị lúc có lúc không. Chập chờn không ổn định, nhiệt độ ngoài trời đã giảm xuống trừ 30 độ. Dù tường phòng quay đã được lắp thêm vật liệu cách nhiệt, mọi chất lỏng đều đã đóng băng từ lâu. Tôi tìm một chậu đồng, đốt một đống giấy tờ tài liệu. Ánh lửa lâu lắm rồi mới thấy mang lại hơi ấm. Bừng lên sáng rực, tôi không dám lãng phí. Nhanh chóng lấy 2 chai nước áp sát vào chậu đồng. Những tài liệu này là bao công sức thức đêm làm việc của tôi. Giờ đây, tôi chỉ thấy chúng cháy quá nhanh. Thấy ánh lửa sắp lụi tàn, tôi liền nhổ luôn cây phát tài của sếp. Dùng lá và thân cây làm củi đốt, khói đen bốc lên mịt mù, làm mắt tôi cay xè, khô và đau rát, nước mắt trào ra. May thay, nước khoáng cuối cùng cũng tan ra được một chút. Làm xong mọi thứ, tôi vội vã quay lại ghế sofa, lấy 4 cái chăn lông vũ, trùm kín mình thật chặt, không để lộ một sợi tóc. Điện thoại thỉnh thoảng có thông báo tình hình hiện tại. Bảo tuyết đã chuyển thành tuyết lớn, nhưng không có dấu hiệu dừng lại. Gió lại càng mạnh hơn. Nhiệt độ tiếp tục giảm. Theo dự đoán của chính quyền, trong 48 giờ tới, nhiệt độ sẽ giảm xuống dưới trừ 40 độ. Lớp băng và tuyết trên đường đã dày gần 1 mét. Đường ống nước bị đóng băng, trong ống toàn là băng. Các cơ quan liên quan vẫn không từ bỏ nỗ lực sửa chữa hệ thống điện. Nhưng toàn bộ lưới điện đã hoàn toàn hỏng hóc, tê liệt. Hiện tại nhân lực và vật lực đều không đủ, khả năng khôi phục điện là điều không tưởng. Hiện tại họ chỉ có thể ưu tiên bệnh viện và các căn cứ quân đội lắp đặt máy phát điện, thiết lập các khu vực trú ẩn khẩn cấp, đảm bảo lực lượng y bác sĩ và quân đội mới có thể hỗ trợ cho toàn dân, đặt nền tảng vững chắc cho hậu phương. Chỉ là tình hình hiện tại không mấy khả quan. Hoạt động cứu hộ vô cùng gian nan. Thảm họa này đến quá đột ngột. Người dân không hề chuẩn bị. Trong vòng 1 tuần ngắn ngủi, đã có vô số người già và trẻ nhỏ không chịu nổi đói rét, rời xa trong giấc ngủ. Những ngón tay cứng ngắc của tôi trên màn hình khó khăn trượt qua, làm mới nhiều lần mới nhận được tin nhắn WeChat. Nhóm công ty xuất hiện tin nhắn của Tiểu Huệ. Có ai còn đó không? Tim tôi thắt lại, vội vàng kéo lên 30 mấy tin nhắn. Trên đó là giọng nói run rẩy của đồng nghiệp cao. Tiểu Huệ gửi đến một đoạn âm thanh. Tôi không còn gì để ăn, cũng không có nước. Bây giờ tôi đang ăn tuyết. Ha ha, tôi không nhìn rõ nữa rồi. Thật buồn ngủ. Từ giờ sẽ không phải làm thêm giờ nữa. Sau đó là những lời an ủi và quan tâm của đồng nghiệp Lâm Tinh. Nhưng Tiểu Huệ không bao giờ trả lời nữa. Tôi ôm chặt lấy chăn, một lần nữa biết ơn vì mình không quay lại căn hộ thuê. Nhóm công ty tổng cộng 36 người. Hiện tại chỉ còn 19 người thỉnh thoảng có tin tức. Để động viên lẫn nhau, chúng tôi đã lập mã hiệu mới, hẹn rằng miễn điện thoại còn tin và tín hiệu. Mỗi ngày đều phải báo bình an. Nửa tháng sau khi ngày tận thế đến, tuyết ngừng rơi nhưng nhiệt độ đã giảm xuống trừ 5-10 độ. Nhóm chỉ còn lại 8 người vẫn báo bình an, nhưng cũng chỉ là cầm cự từng ngày. Sau khi tuyết ngừng, gió lại tăng lên cấp 12. Dù quấn mình trong đống chăn, tôi cũng không chịu nổi nữa. Cửa sổ kính trong phòng quay đã xuất hiện vết nứt nhỏ. Thực phẩm của tôi đã hết ngày mồng 2 tháng 3. Trong cái lạnh cực độ, ngay cả miếng dán giữ nhiệt cũng không còn tác dụng. Cuối cùng khi tôi nằm nghiêng trên ghế sofa, cố gắng nhai khô mì gói,
cố làm tàn chút nước khoáng trong miệng để uống. Thì đột nhiên có một âm thanh vang lên, mạng lưới liên lạc hoàn toàn bị cắt đứt. Dòng chữ số 7, giữ từ an toàn trên trang trò chuyện bị gửi thất bại. Từ đó, tôi hoàn toàn mất liên lạc với bên ngoài. Tôi không nhớ mình đã ngủ thiếp đi khi nào. Mơ mơ màng màng, tôi lờ mờ nghe thấy tiếng người vang lên bên tai. Nhanh mang đi, lên xe trước đã. Con cứu được. Thật không thể tin nổi. Một cô gái yếu đuối như vậy mà có thể tự mình cầm cự ở đây cả tháng. Chuyển ít glucose trước. Đắp chăn tự sưởi ấm lên người cô ấy. Tôi khẽ mở mắt, nhìn thấy một nhóm người mặc đồ bảo hộ đang vây quanh tôi, bận rộn làm việc. Biểu tượng cờ đỏ sao vàng trên ngực họ nổi bật lên. Hóa ra tôi đã ở đây 1 tháng rồi. Ngày tận thế đã kết thúc chưa? Dù thiên tai có còn tiếp diễn hay không? Tôi biết rằng mình sẽ không chết nữa. Tôi đã được cứu.